Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Harvey vốn là một cầu thủ bóng chày chuyên nghiệp trước khi cơn đại dịch xác sống bùng phát. Câu chuyện của Harvey bắt đầu bằng hồi tưởng của anh chàng khi bỏ cả xe chạy thẳng về nhà sau khi nhận được điện thoại cho biết ông Salvador, bố của anh đang hấp hối và anh cần về nhà ngay, lập tức để nhìn mặt ông lần cuối. Ngay lập tức, Harvey bỏ lại mọi thứ chạy thẳng về nhà ở Baltimore, một thành phố thuộc bang Maryland, Hoa Kỳ và gặp anh cả David đang ngồi uống bia trước hiên nhà với vẻ mặt đầy tâm sự. Vừa nhìn thấy mặt cậu em trai, thay vì tay bắt mặt mừng, ông anh cả vốn công tác trong quân ngũ đã dùng hết sức mạnh giã cậu em ra trò vì cái tội bỏ rơi gia đình đi theo tiếng gọi tự do và không trở về kịp để nhìn mặt bố lần cuối. Đang bị anh trai dạy cho một bài học thì may sao Gabriel xuất hiện. Harvey nhanh trí nói rằng hai anh em đang đùa với nhau mà thôi. David sau đó bình tĩnh lại, cũng tạm thời bỏ qua và đưa cho cậu em một lon bia để làm dịu không khí. Bước vào nhà, Harvey gặp lại mẹ, anh trai Hector, vợ và con của David là Kate, Gabriel, Gab và Mary. Giữa lúc tất cả đều đang than khóc trước cái chết của bố Harvey, thì bất ngờ cô bé Mary báo cho cả nhà biết ông nội đã tỉnh và đang ngồi trong phòng. Thế là ba anh em bước vào thì nhận ra bố của họ, Salvador Garcia, thật sự đã sống lại. Chưa kịp vui mừng thì ông lao vào tấn công Hector và David, sau đó cắn nát mặt vợ mình. Cảm thấy tình hình vượt quá khả năng kiểm soát, khi bố mất hoàn toàn nhân tính, Harvey sử dụng khúc chân giường đập vỡ đầu bố để ngăn ông lại và cứu thoát David. Sau thảm kịch gia đình, mọi hệ thống liên lạc cứu nạn ở Baltimore đều không sử dụng được. David đành phải sử dụng xe riêng đưa mẹ đi cấp cứu, còn Harvey lái xe van đưa Hector, Kate, Gab và Mariana đi sau. Lúc này Hector mới phát hiện ra, trong lúc giằng co, anh đã bị bố cắn vào tay. Mạch hồi tưởng của Harvey tạm dừng và quay lại thực tại 4 năm sau, với khung cảnh ngày tận thế xác sống vật vờ khắp mọi nẻo đường. Harvey giờ đây sống cùng Kate, Gabe và Mary trên chiếc xe van của nhà Garcia. Hector đã không qua khỏi trước đó, còn Kate vốn là bạn gái cũ của Harvey trước khi trở thành mẹ kế của Gabe và Mary. Trong bối cảnh tận thế mạng sống mong manh này, cuộc tình của họ hàn gắn thuận lợi hơn. Ngang qua một bãi phế liệu, Harvey quyết định dừng chân tại đây để tìm kiếm thêm xăng và nhu yếu phẩm trước khi tiếp tục cuộc hành trình. Mặc dù gặp phải vài con Walker, nhưng cả nhà Garcia vẫn tìm được đủ xăng dầu và một ngôi nhà an toàn với chăn ấm nệm êm trước khi tiếp tục cuộc hành trình. Tuy nhiên, số phận lại không mỉm cười với gia đình. Harvey bị một nhóm lạ mặt bắt khi vừa ra ngoài. Anh bị ép đưa về nơi cả nhà đang trú ẩn, nhưng may mắn thay, Kate đã nhanh chóng tẩu thoát cùng Gab và Mary khi trốn trong hầm. Để bảo vệ an toàn cho cả gia đình, Harvey tấn công một tên trong bọn đạo tặc và bị đánh ngất sau đó. Chúng áp giải anh về căn cứ trên xe tải. Một tai nạn bất ngờ xảy ra trên đường đi khi một gốc cây ngã ngang và cả chiếc xe lật nhào. Chớp lấy thời cơ, Harvey cướp được súng của tay tài xế và đuổi theo hắn. Game thủ có thể chọn giết hoặc tha. Ngay sau lựa chọn của game thủ, Clementine xuất hiện, tước súng của Harvey và thu gom yếu phẩm từ xác xe tải. Harvey muốn quay lại bãi rác để cứu gia đình mình, nhưng trước mắt anh không thể trông chờ vào ai khác ngoài Clementine, một cô gái nhỏ bé nhưng sở hữu kỹ năng diệt xác sống vô cùng điêu luyện. Do đó, anh đã thỏa thuận nếu cô nàng chịu giúp anh sẽ hậu tạ bằng chiếc van của gia đình Garcia. Clementine đồng ý, cả hai sau đó tìm đến Prescott, một thị trấn nhỏ vẫn rất hữu hảo với những người chạy trốn xác sống. Do lũ xác sống đã bao vây khu vực Prescott, nên Harvey và Clementine phải dọn dẹp một phần để Tripp có thời gian mở cổng đón họ an toàn. Vào đến bên trong, cả hai tìm đến một quán rượu. Harvey nhanh chóng làm quen với chủ quán là Conrad khi ông này nhận ra anh chính là Javier Garcia, cầu thủ bóng chày nổi tiếng trước đại dịch. Tuy nhiên, cuộc trò chuyện vui vẻ nhanh chóng bị phá vỡ khi Harvey nghe tiếng cãi vã giữa Clementine và Eli. Do lúc phòng thủ zombie trước cửa Prescott, Clementine đã suýt chết vì những viên đạn dởm Eli bắn cho cô không nổ. Harvey nhanh chóng đứng về phía Clementine để dọa nạt gã. Clementine chủ yếu chỉ muốn hù dọa, nhưng trong số những viên đạn dỏm vẫn có hàng xịn lẫn trong đó, và Eli lại quá đỗi may mắn khi viên đạn hù dọa thứ hai lại là hàng thật, đủ sức đóng một lỗ to xuyên đầu gã gian thương. Sau khi vô ý giết người, Harvey và Clementine bị Tripp bắt giam. Tuy nhiên nhờ việc làm chứng Clementine chỉ tự vệ nên hai người tạm thoát án tử hình ở Prescott. Sau khi nằm sau cũi sắt để suy ngẫm sự đời, thì Tripp báo tin vui cho Harvey là sáng mai anh sẽ đưa Harvey quay lại bãi phế liệu để tìm lại gia đình mình.
Tuy nhiên sau đó, một nữ bác sĩ ở Prescott tên Elena, sau khi vào chăm sóc vết thương của Harvey, đã xui anh chàng này cùng bỏ trốn khỏi Prescott trong đêm. Đến đây game thủ sẽ có hai lựa chọn, đi theo tiếng gọi của gái xinh Elena hoặc tin tưởng anh chàng cao to cờ bắp Tripp. Cũng trong đêm bị tạm giam, Clementine nhớ lại hồi ức cũ khi được Kenny chăm sóc. Kenny không chỉ là người bảo vệ cho cô bé và cậu em AJ, mà còn tận tình chỉ dạy cô cách lái xe với mục đích đưa hai chị em đến Florida lánh nạn zombie. Tuy nhiên trong quá trình học lái, chiếc xe của Clementine bất ngờ gặp tai nạn và ném Kenny văng ra đường. Mặc dù lúc đó Kenny vẫn còn sống, nhưng hai chân của ông đã gãy và hoàn toàn mất cảm giác. Do đó, ông tình nguyện hy sinh trở thành mồi sống dụ lũ zombie khát máu lao tới để tranh thủ thời gian cho Clementine bế AJ chạy thoát. Sáng hôm sau, Tripp đưa Harvey và Clementine đến bãi phế liệu. Khác với những gì Harvey vẫn nhớ, bãi phế liệu giờ đây ngổn ngang sau khi bị một bầy tha ma lướt qua. Họ nhanh chóng tìm được Mary khi cô bé đã nhanh trí trốn thoát bằng cách ẩn nấp bên trong những chiếc xe ven đường. Ở gần đó, Harvey phát hiện Kate đang bị kẹt trong một chiếc xe ủi với một bầy tha ma xung quanh. Cả ba nhanh chóng hạ gục bầy xác sống bằng kỹ năng cận chiến và cứu được Kate cùng Gap. Sau một đêm bị truy đuổi, cuối cùng Harvey cũng tìm ra cách tặng 2 cục pin cho Mary để cô nàng có thể sử dụng được một chiếc máy nghe nhạc. Tuy nhiên, niềm vui sum họp lại chẳng bền lâu khi một âm thanh chát chúa vang lên và Mary đổ gục xuống. Đó là tác phẩm của đám đạo tặc đã bắt Harvey. Chúng vẫn chưa buông tha cho anh và đang xả đạn liên tục vào gia đình nhỏ và những người bạn mới của Harvey. Trước tình hình ngặt nghèo khi Mary đã chết, Kate bị trúng đạn ở bụng, Harvey không còn cách nào khác ngoài việc nhờ Tripp bảo vệ và đưa họ về Prescott, trong khi anh và Clementine sẽ ở lại đoạn hậu. Lúc Tripp đưa những người bị thương rời đi, quân địch ném lựu đạn vào Harvey và Clementine, áp lực nổ để văng anh và cô bé ra xa, mọi thứ trước mắt bỗng tối sầm đi. Sau khi bị đẩy văng bởi áp lực nổ của quả lựu đạn, Harvey bị chấn động mạnh và ngất đi. Cũng trong lúc này, anh bất chợt hồi tưởng lại lúc cơn đại dịch chưa bùng phát. Khi còn sống chung dưới một mái nhà Garcia, Kate kể lại cho anh những câu chuyện không mấy vui vẻ về ông anh trai cục súc David khi đang dọn dẹp và hỏi anh có đồng ý dẫn cô nàng theo để tìm thấy sự tự do không. Đúng lúc này David bước vào, nhìn thấy em mình đang nắm tay chị dâu và chiếc đĩa kỷ niệm của mình bị vỡ. Ông anh cả nổi điên và đuổi cổ người em ra khỏi nhà ngay lập tức. Mạch hoài niệm của Harvey bị ngắt. Khi tỉnh lại, người đầu tiên Harvey nhìn thấy chính là Clementine. Cô nàng nhanh chóng đỡ anh dậy sau khi hạ gục lũ thây ma và đuổi đám lạ mặt tấn công gia đình anh đi. Clementine chỉ cho anh xác của Mary và mộ huyệt mà cô nàng đã đào sẵn, đồng thời ra hiệu cho anh hãy chôn cất Mary. Mặc dù vô cùng đau lòng trước cái chết của cô cháu gái, nhưng Harvey biết không thể làm gì khác được nên đành nhét chiếc máy nghe nhạc vào tay trước khi xúc từng xẻng đất đưa tiễn cô bé lần cuối. Sau khi chôn cất cho Mary, Harvey và Clementine phát hiện ra xác của một tên trong nhóm đã tấn công gia đình anh đang biến đổi. Sau khi giải thoát cho gã, Harvey nhận ra hình xăm của tên này giống với gã đã khiến anh phải ly tán gia đình đêm trước. Clementine cũng nhận ra hình xăm này. Cô bé cho biết gã này đến từ một đội tập hợp những người sống sót sau đại dịch và chúng tự gọi mình là A New Frontier, ANF. Theo đó, nhóm này cực kỳ nguy hiểm. Về đến Prescott, Harvey ngay lập tức đi tìm Kate. Tình hình cô nàng rất tệ khi mất máu khá nhiều và chỉ cần viên đạn lệch một chút lên phía trên thì cô đã thành người thiền cổ. Đau lòng vì Kate là thế, nhưng tình hình Gap cũng không hề ổn khi cậu bé liên tục tự trách mình vì không thể bảo vệ được Mary và mẹ kế. Giữa lúc Harvey an ủi Gap thì bất ngờ một đoàn xe cơ giới của ANF tiến tới. Harvey và Gap buộc phải rút lui về phía cổng Prescott. Tripp và Conrad đã chuẩn bị sẵn vũ khí để đối phó với tình huống tồi tệ nhất. Lần này, lực lượng ANF đến là để trả thù cho cái chết của những người đồng đội bị Harvey và Clementine sát hại. Để ép Harvey tự nộp mình, chúng đã bắt Francine, bạn gái của Conrad, và tra tấn cô vô cùng dã man bằng cách cắt rời từng ngón tay. Không đành lòng nhìn bạn gái mình đau đớn, Conrad cầu xin Harvey và anh chàng tự nộp mình ngay sau đó. Tuy nhiên, ANF lại không giữ lời khi ngay lập tức bắn chết Francine từ phía sau và lái xe chở đầy xác sống tông sập cổng bảo vệ Prescott. Mọi chuyện diễn ra quá nhanh khiến cho cả bọn không kịp phản ứng và trơ mắt nhìn những thường dân của Prescott trở thành mồi ngon cho lũ thây ma. Biết rằng không thể cứu được Prescott, Harvey và mọi người nhanh chóng lên xe và bỏ lại một thị trấn từng là điểm đến yên bình trong thời buổi loạn lạc. Sau khi rút lui an toàn, cả hội tạm dừng bên đường quốc lộ và thống nhất ý kiến sẽ đến Richmond vì nghe nói đây là khu vực an toàn để vết thương của Kate có thể được chăm sóc tốt hơn. Tuy nhiên, đường đến Richmond lại không suôn sẻ như dự tính khi đường hầm dẫn đến đây đã bị chặn bởi xác ô tô. Sau khi xem xét, Harvey tìm ra cách dùng ắc quy xe van nối với dây móc để mở đường.
Nhưng khi vừa đẩy được xe đi thì bất ngờ từ phía bên kia, hàng đàn thê ma ồ ạt xuất hiện. Eleanor và Kate đã tranh thủ đi trước, nhưng Harvey, Clementine, Gab, Conrad và Tripp bị kẹt trên nóc xe tải. Đúng lúc đang mắc kẹt và không biết làm sao để vượt qua được lượng thê ma đông đảo phía dưới, thì bất ngờ Harvey phát hiện có người theo dõi. Lần theo dấu vết của kẻ lạ mặt, Harvey phát hiện ra Paul Monroe, anh chàng còn có biệt danh là Jesus. Sau khi làm quen, biết được cả bọn đang trên đường đến Richmond, Paul mới tiết lộ Richmond đã bị công phá bởi ANF và hiện tại đang là căn cứ chỉ huy của chúng. Biết được Kate đang đi vào chỗ chết, Harvey mất bình tĩnh và liên tục tra hỏi Paul liệu có con đường nào khác để đến Richmond hay không. May sao Paul là cư dân Richmond nên anh chỉ cho cả bọn một đường khác băng qua hầm tàu hỏa cũ. Tuy nhiên, do đây là con đường bỏ hoang từ lâu nên chính Paul cũng không biết nó có an toàn hay không. Không còn sự lựa chọn nào khác, cả bọn nạp đạn đầy đủ rồi tiến vào đường hầm. Trên đường đi, Clementine bất ngờ nhớ lại ký ức trốn chạy sau cái chết của Kenny nên quyết định thú nhận toàn bộ với Harvey. Thì ra, cô chính là một thành viên của ANF. Ngày đó, Clem bắt buộc phải gia nhập ANF để có lương thực và chỗ ở an toàn cho AJ. Cuộc trò chuyện tạm thời bị gián đoạn khi một lượng lớn thê ma đang ngủ yên trong đường hầm bị đánh thức bởi ánh đèn pin của Harvey. Cả bọn phải chống trả quyết liệt và cuối cùng cắt đuôi được lũ xác sống sau khi lẩn vào một toa tàu cũ. Tuy nhiên chính là lúc này, Conrad lại chĩa súng vào Clementine. Conrad vốn đã không ưa Clementine, nhất là sau vụ cô nàng giết người trong quán bar của ông ta. Sau khi nghe lén được việc Clementine đã từng là người của ANF, ông ta lại càng không tin tưởng và quyết định khống chế cô từ sớm. Mặc dù không đồng tình với quyết định của Conrad, nhưng Harvey cũng không thể ngăn cản. Do đó, anh chỉ có thể đi theo bên cạnh để bảo vệ và đảm bảo an toàn cho Clementine. Sau khi ra khỏi đường hầm, cả bọn tiến vào Richmond và tình cờ nhìn thấy Eleanor bị bắt. Cô nàng đã nhanh trí bỏ lại Kate nằm trong xe ô tô và nộp mình để đánh lạc hướng. Mặc dù không bị bắt nhưng tình trạng của Kate càng ngày càng tồi tệ. Cô nàng bị thiếu máu nghiêm trọng và cần được chăm sóc y tế khẩn cấp. Không còn cách nào khác, Harvey và cả bọn đành nộp mình đầu hàng ANF và đổi mạng Clementine để cứu Kate. Tuy nhiên khi thủ lĩnh của ANF xuất hiện thì Harvey không khỏi bất ngờ khi đó lại là David Garcia, anh trai thất lạc mấy năm nay của mình. Sau cuộc hội ngộ bất ngờ với ông anh David Garcia, Harvey bất chợt nhớ lại hồi ức khi cơn đại dịch bắt đầu bùng phát. Lúc ấy anh cùng Kate, Gab và Mariana phải cố thủ trong nhà để chờ David quay lại. Nhưng mỗi ngày trôi qua, hy vọng cũng như nhu yếu phẩm của họ cứ dần cạn kiệt. Kate và Harvey phải lẻn ra ngoài vào ban đêm, lục lọi từng ngôi nhà vô chủ để tìm kiếm đồ ăn. Trong một lần đi lùng sục nhà hàng xóm, cả hai vô tình gặp mặt cậu nhóc bạn cũ của Gab. Hơi khác một tí là cậu ta không còn thân thiện như trước, mà vừa gặp đã muốn xơi tái cả hai. Sau khi giải thoát cho anh bạn nhỏ, cả Harvey và Kate đều nhận ra nơi từng là khu phố thân quen giờ không còn an toàn, và nếu không hành động ngay thì sớm hay muộn gì anh em Gab, Mary cũng sẽ kết cục như cậu nhóc. Do đó cả hai quyết định đưa hai anh em Gab, Mary rời đi bằng xe van để tìm đến một chỗ trú ẩn khác an toàn hơn. Gab chỉ kịp để lại tin nhắn cho bố. Kể từ đó 4 người đều tưởng rằng David đã không qua khỏi. Mạch hồi tưởng của Harvey đứt đoạn khi David, ông anh cả cục súc ngày nào vẫn sống khỏe và trở thành thủ lĩnh của A New Frontier. Liệu anh có biết con gái yêu của mình đã bị những đồng đội trong hội bắn chết hay không? Sau giây phút ngượng ngùng và chào hỏi nhau, đến lúc này Harvey mới sực nhớ ra Kate cần chăm sóc y tế khẩn cấp. David ngay lập tức đưa Kate vào khu vực cấp cứu. Harvey muốn đi theo, nhưng theo luật của ANF, họ bị phải tạm giam cách ly để đảm bảo không bị lây nhiễm, rồi sau đó những thủ lĩnh mới quyết định xem có chấp nhận để họ tiến vào Richmond hay không. Harvey ngay sau đó được David bảo lãnh và đưa đi thăm Kate. Trên đường đi, anh ta giới thiệu cho em trai mình thành quả khi biến Richmond trở thành điểm đến an toàn với đầy đủ nhu yếu phẩm có thể cung cấp và nuôi sống toàn bộ dân cư. Hai anh em đã có một cuộc trò chuyện nho nhỏ. Harvey kể lại toàn bộ câu chuyện từ khi gia đình 4 người lang thang trên xa lộ đến khi Max cùng gã đầu trọc Badger giết hại cô cháu gái và biến khu dân cư yên bình Prescott thành nấm mồ hoang tàn. David nhận thức rõ vấn đề, tuy nhiên trái ngược với những gì Harvey hình dung. Ông anh nóng tính của mình chỉ thở dài, kìm nén cảm xúc và yêu cầu Harvey im lặng để mặc anh giải quyết. Trước khi vào bệnh xá gặp Kate, David giới thiệu Ava cho Harvey. Ava từng là người đã từng xuất hiện trong ký ức của Clementine và dẫn cô nàng nhập hội ANF. Kate và Gab vô cùng mừng khi gặp lại Harvey. Tình trạng của Kate đã được chăm sóc tốt bởi bác sĩ Lingard, tuy nhiên cô nàng vẫn không khỏi bất an và áy náy khi chồng cũ chưa chết, trong khi bản thân lại có mối quan hệ mập mờ với em chồng. Từ biệt Kate và Gab, David dẫn Harvey đến giáo đường, nơi diễn ra cuộc họp của những thủ lĩnh ANF và giới thiệu John Clinton với anh.
Qua đó Harvey cũng bắt đầu hiểu ra ANF hoạt động theo mô hình hội đồng với 3 trụ cột chính, gồm David lo bảo vệ trật tự và chiến đấu, bác sĩ Lingard đảm nhận nhiệm vụ cứu chữa, chăm sóc sức khỏe cho dân cư Richmond, và Joan chính là người phụ nữ quyền lực nhất khi nắm giữ nhiệm vụ sản xuất cung ứng nhu yếu phẩm cho cộng đồng dân cư. Giờ thì đã có thể giải thích thái độ cam chịu của David khi nghe tin con mình bị bắn chết, dù anh ta vốn là người rất nóng tính. Sau màn chào hỏi, John bắt đầu vào đề khi chất vấn Harvey cùng Max về cái chết của Mary. Tuy nhiên do đã chuẩn bị từ trước, Max buộc tội trộm cắp ngược lại Harvey khi anh này thu gom xăng và nhu yếu phẩm ở bãi rác. Tỉnh ngay lý gian, Harvey đuối lý nên không thể phản biện. Một phần cũng vì David đã nói anh hãy im lặng từ trước. Harvey và các bạn đều bị trục xuất khỏi Richmond ngay sau đó. Không thể giúp được cậu em, David chỉ có thể nhờ Ava cung cấp cho Harvey một ít vũ khí và tấm bản đồ đánh dấu một nhà kho biệt lập, nơi có thể tạm trú khá an toàn cho cả bọn. Đáng chú ý là khi nhận được vũ khí, game thủ có hai lựa chọn. Một là tra khẩu Colt cho Conran, mặc dù trước đó anh chàng đã không tin tưởng khi chĩa súng vào Harvey lẫn Clementine. Hai là giữ súng cho riêng mình. Một chọn tin tưởng vào anh bạn da đen này, vì thời buổi loạn lạc, ai mà chẳng có lúc bốc đồng sai lầm cơ chứ. Nhất là khi Conrad phải tận mắt chứng kiến bạn gái mình bị cắt từng ngón tay rồi xử tử. Sau khi vũ trang đầy đủ, Harvey tìm xa bắc đầu để xác định phương hướng, rồi cả bọn tiến về phía bắc. Trên đường đi, Clementine đã chia sẻ những gì cô biết về David, đồng thời khuyên Harvey và mọi người không nên tin tưởng con người này. Theo đó, trong một lần AJ bị sốt, Clementine đã lén trộn thuốc vancomycin để tiêm cho cậu bé. Tuy nhiên, bác sĩ Lingard và David sớm phát hiện ra nên trục xuất Clementine khỏi ANF vì hành vi trộm cắp. Đặc biệt, David còn chia cắt Clementine khỏi AJ và khiến cô nàng mất hoàn toàn liên lạc với AJ từ đó. You betrayed Richmond. Come on, David. This is Richmond. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Ngoài ra, đừng quên Mọt Game sẽ luôn có video mỗi tối vào 7 giờ 30 phút. Các bạn nhớ đón xem nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.